Hi Tom, cậu đang làm gì vậy? Hi Sian, tôi đang tìm hiểu cơ chế về giữ ẩm của da. Tom, tôi có thể giúp cậu. Cậu có thể thấy đây là mô hình gạch và vữa được mô tả bởi Michael và các đồng sự vào năm 1975. Còn đây là thành phần của các yếu tố giữ ẩm tự nhiên, hình 3 là tình trạng của da và cuối cùng là biểu đồ phân bố về độ ẩm tương đối của thế giới. Cái hình này có liên quan gì đến khả năng giữ ẩm cho da, Sian? Vâng, tôi sẽ giải thích nó ngay bây giờ. Chúng ta sẽ bắt đầu với video hôm nay, tìm hiểu về cơ chế và vai trò trong giữ ẩm da. Đầu tiên, chúng ta sẽ tìm hiểu về cơ chế giữ ẩm của da. Tôi đã tổng hợp cơ chế giữ ẩm da thành một sơ đồ. Đây là mô hình gạch và vữa, cậu vừa thấy ở trên. Mô hình được mô tả như sau: những viên gạch sợi keratin được giữ trong vữa lipid ở tầng sừng, tạo thành một hàng rào bảo vệ da chống lại các điều kiện khắc nghiệt của môi trường bên ngoài. Vì tầm quan trọng của tầng sừng nên càng ngày càng có nhiều người nghiên cứu về mô hình này. Vậy gạch keratin và vữa lipid là gì? Gạch keratin hay còn gọi là tế bào sừng là các sợi keratin kết hợp với các yếu tố giữ ẩm tự nhiên được bọc trong vỏ tế bào sừng, tạo thành những viên gạch keratin bảo vệ da. Sợi keratin được hình thành từ hai loại protein quan trọng. Một là keratin loại 1 có tính axit được tạo cùng lúc với keratin loại 2 trung tính. Keratin loại 1 có tính axit có chuỗi axit amin tích điện âm là axit aspartic hay là axit glutamic. Keratin loại 2 có chuỗi bên tích điện dương là lysine, arginine hay là histidine. Hai loại protein này liên kết xoắn ốc với nhau tạo thành một cấu trúc gọi là cấu trúc cuộn dây và dây. Tổng hợp các cấu trúc cuộn dây và dây tạo thành cấu trúc microfibril. Một loại protein khác tham gia vào quá trình tổng hợp cấu trúc cuộn dây và dây là fullerene, chứa một lượng lớn axit amin tích điện dương, có điện tích âm tổng thể. Vậy keratin loại 1 và keratin loại 2 nó khác như thế nào với alpha keratin và beta keratin, Sian? Các keratin có tính axit là keratin loại 1, các keratin loại 2 là các keratin trung tính, còn alpha keratin xảy ra ở động vật có vú, beta keratin xảy ra ở chim và bò sát. Tom, cậu có biết sợi keratin được hình thành ở đâu không? Vâng, sợi keratin được hình thành ở lớp biểu bì. Cấu tạo của lớp biểu bì gồm 4 tầng: tầng đáy, tầng gai, tầng hạt và tầng sừng. Có nhiều tài liệu chia làm 5 tầng, có thêm tầng sáng. Tầng sáng nằm giữa tầng hạt và tầng sừng. Nó chỉ xuất hiện ở những vùng da dày như da lòng bàn tay, bàn chân. Vì vậy, tôi sẽ không nhắc đến nó trong video này. Tầng sừng là nơi bạn có thể nhìn thấy bằng mắt thường tình trạng của da, là nơi trực tiếp ngăn chặn các yếu tố xấu bên ngoài xâm nhập vào da. Vì vậy, hãy bảo vệ và chăm sóc nó, đừng bao giờ làm gì để nó mỏng hơn, vì nó có chiều dài nhất định. Đúng vậy, Thơm có biết chiều dày của lớp biểu bì không? Nó khoảng 75 đến 150 mm, tầng sừng có khoảng 15 đến 30 lớp tế bào keratinocyte, tầng hạt có khoảng 3 đến 5 lớp tế bào keratinocyte, tầng gai có khoảng 8 đến 10 lớp tế bào keratinocyte. Đương nhiên, nó còn phụ thuộc vào vị trí của lớp biểu bì. Quá trình hình thành sợi keratin bắt đầu từ màng đáy. Ternophyral nằm trên màng đáy nhờ liên kết hemidermosome. Ternophyral được hình thành từ ternophylamen. Ternophyral và ternophylamen là gì, Sian? Tài liệu tiếng Việt gọi ternophyral là sợi trường lực và ternophylamen là sợi siêu trường lực. Bắt đầu hình thành quá trình biệt hóa và di chuyển lên tầng đáy. Tầng đáy là tầng sâu nhất của lớp biểu bì và nằm trực tiếp trên màng đáy. Chức năng của nó là phân chia tế bào. Có 3 loại tế bào melanocyte, tế bào Langerhans và tế bào keratinocyte. Tế bào melanocyte hay còn gọi là tế bào hắc tố tạo ra các hạt sắc tố gọi là melanosome, có chứa melanin. Khi da sậm màu, nó có liên quan đến tế bào này. Sian sẽ giải thích nó ở các video sau. Tế bào Langerhans có liên quan đến khả năng miễn dịch, kháng khuẩn và quan trọng nó liên quan đến thực bào. Bạn đã từng nghe cơ chế thực bào của melanin. Tế bào keratinocyte chiếm khoảng 80% tổng tế bào. Tình trạng của da bị ảnh hưởng nhiều bởi tế bào này. Tế bào keratinocyte có màng tế bào hai lớp phospholipid điển hình, rất quan trọng trong việc hình thành vỏ tế bào. Sau đó tế bào keratinocyte tiếp tục tăng sinh và di chuyển qua tầng gai và tầng hạt. Ở tầng hạt, hạt keratohyalin được hình thành gồm hai loại, một loại chứa đầy đủ các protein và một loại chứa các cơ quan lamella có chứa lipid. Các protein đóng vai trò là tiền chất để hình thành nên gạch keratin. Các cơ quan lamella đóng vai trò là tiền chất hình thành vữa lipid. Ngoài hai loại protein quan trọng là keratin loại 1 và keratin loại 2, một loại protein cũng rất quan trọng là fullerene. Fullerene có phải là protein quan trọng để hình thành nên các yếu tố giữ ẩm tự nhiên, đúng không, Sian? Đúng vậy. Fullerene ngoài chức năng hình thành sợi keratin, nó còn đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành các yếu tố giữ ẩm tự nhiên.
Filarin được hình thành từ tiền chất profilarin nhờ quá trình phân hủy protein và khử nhóm phosphor. Sau khi filarin thực hiện chức năng hình thành sợi keratin, nó sẽ được biến đổi để đi ra khỏi vi sợi keratin và sau đó sẽ được tiêu hóa bởi enzyme phân giải protein để tạo thành các axit amin là thành phần của các yếu tố giữ ẩm tự nhiên ở tầng sừng. Thành phần của các yếu tố giữ ẩm tự nhiên bao gồm muối của axit lactic, axit amin từ sự phân hủy filarin, axit carboxylic pyrrolidone được hình thành từ axit amin glutamin. Vậy còn vỏ tế bào được hình thành như thế nào, CN? Vỏ tế bào được hình thành từ một protein hình cầu được giải phóng từ hạt keratohyalin rất giàu axit amin kỹ nước là protein chloricrin và tế bào chất có chứa protein involucrin. Cả hai được liên kết chéo bởi các enzyme thuộc họ transglutaminase. Vậy enzyme transglutaminase có được từ đâu? Elafin là một chất ức chế protein serine. Elafin còn chứa cơ chất transglutaminase. Các protein tạo thành một cấu trúc không hòa tan có tên là vỏ tế bào sừng. Các protein khác tham gia vào sự hình thành liên kết chéo, đặc biệt là một protein nhỏ giàu axit amin, proline, còn được gọi là SPAS. Cuối cùng, toàn bộ màng tế bào được thay thế bằng các protein liên kết chéo. Sợi keratin cũng được liên kết chéo với vỏ tế bào ở mặt trong và liên kết với lipid ở mặt ngoài nhờ liên kết hóa trị với protein involucrin. Các nghiên cứu gần đây chỉ ra rằng không phải lúc nào vỏ tế bào cũng được hình thành hoàn chỉnh ở tầng sừng và tầng hạt. Có một số vỏ tế bào được hình thành không hoàn chỉnh có thể tồn tại ở tầng sừng. Tỷ lệ vỏ tế bào hoàn chỉnh và không hoàn chỉnh được báo cáo là tăng ở người da khô và da hư tổn. Các tế bào keratinocyte liền kề được liên kết với nhau bằng liên kết demosome. Vậy demosome được hình thành như thế nào và chức năng của nó là gì? Sau khi phân chia tế bào ở tầng đáy, các tế bào tăng sinh và di chuyển lên tầng gai. Tầng gai có chứa 3 đến 10 lớp tế bào keratinocyte với nhân. Những tế bào này chứa những bó sợi trung gian keratin. Bó sợi trung gian keratin chính là sợi trương lực ở tầng cơ sở phát triển. Các tế bào keratinocyte liền kề được nối với nhau bởi nhiều liên kết demosome thông qua bó sợi trung gian keratin. Người ta quan sát thấy các liên kết demosome này giống như hình gai, vì vậy nó có tên là tầng gai. Liên kết demosome có cấu trúc chủ yếu là glycoprotein. Demosome có được bằng cách bổ sung một loại protein gọi là corneal demosin. Liên kết demosome ở tầng sừng đôi khi còn được gọi là corneal demosome. Các demosome bị phân hủy bởi các enzyme phân giải protein. Các liên kết demosome sẽ yếu dần cho đến bề mặt của tầng sừng và sau đó sẽ mất đi bởi sự phân hủy của enzyme phân giải protein và các yếu tố bên ngoài. Các liên kết demosome tồn tại trong tầng sừng khoảng 2 tầng tùy thuộc vào vị trí của cơ thể trước khi được thải ra môi trường bên ngoài. Trung bình, một lớp tế bào sừng được thải ra môi trường từ bề mặt và được thay thế bằng một tế bào keratinocyte ở tầng hạt. Các tế bào sừng được thải ra môi trường mỗi ngày có chứa một lượng vi khuẩn đáng kể, có thể là nguồn gây ô nhiễm môi trường. Vữa lipid đóng vai trò quan trọng để hình thành hàng rào bảo vệ da. Vữa lipid được hình thành từ 3 nguồn, bao gồm lipid từ tế bào keratinocyte, lipid từ tuyến bã nhờn và lipid từ hệ vi sinh vật trên da. Các cơ quan lamella được hình thành trên bộ máy Clori. Bộ máy Clori là một bào quang. Các bào quang chứa hỗn hợp lipid, chủ yếu là các loại phân cực như glucosylceramide, sphyromyelin, phospholipid, cholesterol cũng như nhiều loại enzyme cần thiết. Sau khi bài tiết ở tầng hạt và tầng sừng, lipid phân cực được chuyển hóa thành các sản phẩm không phân cực như là ceramide chiếm khoảng 50% khối lượng, axit béo tự do chiếm 10 đến 20% khối lượng và cholesterol chiếm khoảng 25% khối lượng. Các lipid tự động tổ chức thành nhiều lớp giữa các tế bào sừng, có ý nghĩa cực kỳ quan trọng đối với chức năng rào cản của da. Các ceramide rất quan trọng đối với tổ chức và hoạt động của hàng rào bảo vệ da. Các ceramide liên kết với các axit béo chuỗi dài. Có nhiều loại ceramide được tìm thấy ở tầng sừng, bao gồm ceramide loại 1 và ceramide loại 2. Vậy còn pH của da là như thế nào, CN? Tầng sừng không chứa phospholipid. Các phospholipid từ các tế bào keratinocyte bị phân hủy bởi các phospholipide. Điều này tạo ra axit béo cần thiết cho sự phát triển của hàng rào bảo vệ da và có thể đóng vai trò tạo thành pH axit của tầng sừng. Tầng sừng có độ pH bề mặt xấp xỉ 4 đến 5.5 và độ pH này được gọi là lớp phủ axit của da, có thể đóng vai trò bảo vệ chống lại sự xâm chiếm bề mặt của các vi khuẩn có hại. Lipid có nguồn gốc từ tuyến bã nhờn, có thành phần chính là squalene, triglycerides, axit béo, sáp ester, cholesterol và cholesterol ester. Ngoài ra, hệ vi sinh vật trên da là một nguồn gốc quan trọng của lipid da không nên bỏ qua.
Da là nơi tập trung nhiều loại vi khuẩn. Hầu hết chúng tạo ra lipid cho da thông qua quá trình trao đổi chất, chẳng hạn như là axit béo chuỗi ngắn. Có khoảng 1.000 loài vi khuẩn trên da. Hệ thực vật trên da thường không gây hại hoặc là có thể gây hại hoặc là tương hỗ. Những lợi ích mà vi khuẩn có thể mang lại bao gồm ngăn chặn hệ vi sinh vật gây bệnh xâm chiếm bề mặt da bằng cách cạnh tranh chất dinh dưỡng, tiết ra hóa chất chống lại chúng, hoặc là kích thích hệ thống miễn dịch của da. Tuy nhiên, lượng lớn vi khuẩn có thể gây ra các bệnh về da và xâm nhập vào hệ thống máu. Các squalene, triglycerides, axit béo, cholesterol, calamine và hệ vi sinh vật trên da tạo thành ma trận lipid hay còn gọi là vữa lipid. Bạn cần nhớ là hàng rào bảo vệ da được cấu tạo từ gạch keratin hay còn gọi là tế bào sừng được giữ trong vữa lipid. Gạch keratin bao gồm sợi keratin kết hợp với các yếu tố giữ ẩm tự nhiên được bọc trong vỏ tế bào sừng. Quá trình hình thành của nó bạn có thể quan sát ở sơ đồ mà tôi đã tổng hợp. Vữa lipid được tạo thành từ 3 nguồn bao gồm lipid từ tế bào keratinocyte, lipid từ tuyến bã nhờn và lipid từ hệ vi sinh vật trên da. Đương nhiên, đây chỉ là những gì cơ bản về cơ chế giữ ẩm của da. Tôi hy vọng bạn có thể nghe đi nghe lại đoạn mà tôi sắp nói vì nó rất quan trọng với bạn. Quá trình hình thành hàng rào bảo vệ da nó xảy ra mỗi ngày, mỗi giờ và mỗi phút. Bạn có thể quan sát mô phỏng của tôi về chu kỳ hình thành da. Chu kỳ của da nó sẽ tồn tại khoảng 30 ngày đối với người trưởng thành. Các tế bào tăng sinh ở tầng đáy và kết thúc ở lớp ngoài cùng của tầng sừng. Quy trình này sẽ lặp đi lặp lại liên tục. Vì vậy, những tác động như là tẩy da, làm da bào mòn hay là làm trắng da nhanh sẽ không làm da của bạn tốt hơn. Nó có thể làm da của bạn tệ hơn rất nhiều. Tôi hy vọng nếu bạn có ý định muốn tẩy da thì nên suy nghĩ kỹ hơn. Vì da của bạn khi mỏng đi nó sẽ rất khó để khôi phục. Tôi chắc chắn sẽ có nhiều người đặt ra câu hỏi liệu mỹ phẩm có mang lại hiệu quả tích cực cho da của chúng ta? Nó sẽ làm gì khi được bôi trên da? Ngay cả tôi cũng từng suy nghĩ và tìm hiểu rất nhiều về nó. Hôm nay tôi sẽ trả lời cho bạn một phần về nó. Chúng ta sẽ đi vào phần còn lại, tìm hiểu về vai trò hay là chức năng trong giữ ẩm da. Tôi sẽ nói một chút về lớp hạ bì và lớp mỡ dưới da ảnh hưởng đến khả năng giữ ẩm của da. Cấu tạo của da gồm 3 lớp, nằm sâu nhất là lớp mỡ dưới da, được cấu tạo gần như hoàn toàn với tế bào lipid. Lớp mỡ dưới da là nơi chứa các chất dinh dưỡng và năng lượng. Khi cơ thể đói hay là thiếu năng lượng, chất béo từ lớp mỡ dưới da sẽ phân hủy thành năng lượng và nước. Tiếp theo là lớp hạ bì, nó là trái tim của làn da và là một phần tác động đến tất cả các chức năng của da. Nó có cấu trúc gel. Loại gel này được cấu tạo gần như hoàn toàn với hai loại protein là collagen và elastin. Các sợi protein này đang xen với nhau tạo thành khung nâng đỡ da. Với lượng nước nhất định, các sợi protein tạo thành gel. Ngoài ra, nó còn có tuyến bã nhờn đóng góp cho tầng sừng.